Giờ là 1 giờ chiều rồi. Hồi sáng ra chụp hình tơi tả luôn. Quần nát bét ở đây luôn rồi đó. Giờ vậy nè, nó nhấp nhau vậy nè. Xe ủi tuyết nó chưa có vô trong đây, tại vì cái đường này đường nhỏ, nó vô nó sợ bị quẹt mấy cái xe này. Đó, coi nè. Đó, cái đường này là đường bự hơn xíu nè. Ây dục. Đó, nó ủi ra. Trời ơi, một núi này đường đâu đi trời. Hồi nãy mấy cái xe ở đây đẹp lắm. Giờ bà con mới đi ra nè, nó giờ nó ngớt tuyết rồi người ta mới đi ra đó. Đó. Ở đây nó ủi vậy nè. Nó đỡ nè. Hồi nãy ở đây cái xe này một nhóc một núi tuyết luôn. Đi hướng này. Cái giày còn chưa kịp tan tuyết rồi đi chui ra nữa nè. Thấy chưa? Trắng xóa nè. Chết rồi, quên đeo găng tay nữa này. Đó. Giờ cái xe ủi tuyết nó vô. Nó phải ủi một đường dài vô vậy mới được. Xe tuốt ở dưới kia nằm trong một biển tuyết luôn nè. Mấy cái này cái ủ tuyết này nè. Cái xe này nguyên cái ủ tuyết đẹp chưa? Hi. Đó, thấy chưa? Emma, I thought you did my truck already. Đi một ổn. Rồi hôm qua nó dành chỗ mà thấy thương luôn á nè. Đường đây nó ủi rồi nè. 4 giờ chiều nó mới bắt đầu cho xe chạy lại. Nó cấm cho chạy xe từ 4 giờ chiều hôm qua cho tới 4 giờ chiều hôm nay. Ai mà chạy xe là nó mà bắt gặp trên đường á, là bắt 1 năm tù. Rồi phạt 500. Phạt 500 thì không có khe đi. Mà hả bị 5 tù là hết 5 lương của người ta này. He's so excited. Nuôi chó phải dắt chó đi vậy nè. Good afternoon. Ông hai vợ chồng người Trung Quốc nhà đối diện nè. Did you take the picture? Yes. Đó, mang mì ra nè. Mà thấy con để mấy cái xẻng đó ở dưới đó không? Xẻng với cái cây á, đi ra khởi cái xe mình chút xíu đi, lá hồi xe nó vô á, nó ủi nó tán được phần nào đó. Con để ngay sẵn đó rồi đó. Mày muốn đi hướng đó nó dễ hơn hay đi qua đây? Muốn đi? Ok. Ở đây ai cạo ngay đây rồi nè, xiên vậy. Ngay ngoài đường mà đi cạo mới ghê chứ. Cạo đánh vô mới gớm chứ. Ai khùng dữ à? Nó đánh đi ra để cho xe nó hốt nó đi chứ. Ai đi đánh vô ngay đây con không hiểu á. Không lẽ mà hồi nãy nhà mình mấy người. Ồ. Trời ơi, nghĩ sao rồi trời. Tội nghiệp ông bà chủ nhà này. Đi ra. Rồi giờ ai cũng đánh đi ra ngoài đường để cho xe nó ủi đi. Mà mấy cái người kia sao ủi vô nhà người ta vậy? Ủa cái parking đó bà có cho ai thuê không mà? Nó lắp như vậy rồi sao? Trời ơi, ai hút thuốc quăng nữa nè. Đây nè. Trời ơi, có xe tôi nằm trong một biển vậy nè. Đau khổ chưa? Trời, nó dạch ranh giới rồi nè. Nó cào được như đây, nó dạch ranh giới rồi nè mà. Xe mình ở đây nè. Đó, đó, coi nè. Nó sâu như vậy nè. Ồ, trắng xóa tôi không thấy đường luôn. Quên lấy mắt kiến này. Đó. Trời ơi, trong đây đẹp chưa mà.
Người ta đang móc ra kìa. Nè, đây đít xe nè. Nhưng mà lát hồi cũng bị gì lại à. Thôi kệ, lấy đỡ được miếng nào thì đỡ thôi. Nè, mẹ cầm đi con quét ở phía trên. Nè. Bắt đầu nó hơi cứng cứng rồi đó. Ừ, hơi cứng cứng không quét bây giờ là gì đó. Để coi là con chụp đồ hình giờ con nhìn thấy cái độ nó cao như thế nào. Đứng xích vô đi. Ghê không? Đó. Đây rồi. Khiếp. Ở bên Úc là chỉ có đi lên núi mới thấy tuyết thôi, còn ở đây ấy, thôi ngay ở trước cửa nhà đây này. Núi luôn. Phải kiếm thêm cái nữa để làm chứ ha. Ra là con quét sơ sơ thôi chứ bây giờ lá hồi nó phải đi, nó phải cạo 2 lần. Mình thấy nó đi một lần đi qua là bắt đầu mình đi ra mình quét ra. Chứ lá hồi nó đi qua là nó tấp một phát lên nữa. Nhớ cái thằng ca lốt đó nó bị đó. Nó làm xong nó bị. Mẹ quay gì, quay đâu ạ? Đây nè. Nhìn vô thấy không vậy? Thấy. Đây. Quên không đeo găng tay rồi. Nè, này lấy đi. Thôi được rồi. Sao? Lạnh lắm. Về uống nước trà. Trời, con không biết cái đầu xe con nằm đâu. Quét hoài không tới vậy trời. Mượn cái cây kia to kìa, cây kia to quét nó mới đã này. Thôi quét rồi chày xe à. Quét từ từ để còn phiêu cái xe mình. Xe được lâu ngày được tắm tuyết. Nè, quay đây quay xuống nè. Nhìn thấy là cái này trắng bóc luôn á. Cái này thiếu mai mốt nhớ kinh nghiệm mua chai siro nữa. Dạ, múc bỏ vô ly xịt siro vô ăn đá bào tự nhiên luôn. Ngon ha. Ăn được không? Trắng xóa luôn, trắng tinh luôn. Ừ. Này cho bé Nhã ra đây chơi được ha. Nhã Bảo Khang ra đây chơi ha. Con nít nữa ngoài đây mà nó Nè, lấy cái này đi. Ta đâu có quay đâu. À, ta đâu có gì đâu. Tay chết ạ. cái cây của mẹ mà con vô dừa mới ghê. Dừa ấy không dừa. Dừa đâu mà dừa. Tay mẹ có chạy về lấy đi. Thôi được rồi. Thôi nó cầm với ta về nó lấy. Thôi được rồi, được rồi. Tay đỏ chót rồi. Wow. Ghê quá. Chà. Sao có cái xe con nó bị nhiều rồi cha. Này vô đây nè, thấy một. Trời mày, cái máy vẫn còn đang quay á, mày cầm mày làm chủ coi mày làm cái gì mà xẹo qua xẹo lại, mày muốn làm không? Đây con làm quay cho mẹ chưa? Cái tay mày đỏ quá. Chạy về cầm miếng còn chậm nữa. Đó, nó treo lên vậy nè. Nè
lại rồi có quạt xuống, người ta đã cào cái đường đi rồi, cào là cào hất ra thôi, mà cào hất qua đây nữa công người ta la nữa nè, người ta công trình ta cạo thôi để con làm luôn đi mà. Đây thôi đây đi, đây làm là hất qua cái đường người ta đã cạo rồi, người ta công trình người ta làm biết nhiêu. Giờ con không biết cái đầu nó nằm đâu để con lấy cái kia con sấn vô mà. Đây này. Thế nào cũng phải nó nằm nuôi vào trong cái tay, vì thấy cái càng cái kìa nó đưa lên là biết rồi nó. Còn sâu lắm. Nhưng mà phải làm chút để mà biết được cái nào để sấn vô chỗ nào. Đấy, tới rồi đó. Thấy là biết vậy rồi. Tới rồi đó. Chuyện cũng như không. Mẹ đâu có feel được nó nằm từ đó nó u ra tới đây như thế nào đâu. Thôi. Kêu ông phô xuống. Bà chủ nhà giờ này không ra làm đi hồi nó cứng. Cái này á, mà không làm á, để mà tự động nó gì á hả? Nó cứng lại chết. Bữa sau là thành đá luôn, mà thành đá thì tưởng tượng Không tài nào lấy xe được nữa. Mà xe cho vô á, là nó bị chày. Ừ. Đó thấy cái đầu xe. Thấy cái đầu rồi đó. Đó quay cái này cho nghe mấy người bên Úc Việt Nam nhìn thấy. Không được. Không được phải chạy về lấy đi. À, cầm đi về đi. Cầm về đi, hiện tại ở đây tao xúc được mấy nào. Chạy lạnh chết. Không feel được cái tay luôn rồi đó. Đây con vô con lấy cái găng tay. Lá hồi quay chỗ này này, tập chở chứ đâu. Đó. Cái xe đó. Chìm biển mà tao thấy lớn tới vậy đó. Rồi thôi con đi về lấy găng tay cho hết feel được cái tay này. Ngâm luôn rồi. Ôi ơi. Con không biết ai ủi vô ngay đây kỳ quá ha, đáng lẽ tao phải đưa ra chứ sao đi. Cái xe này lầu 2 nó nhờ mấy thằng kia làm mất 20 đồng. Mất 20 đồng thì mất chứ nhờ, đâu có phải cái kiểu mà ủi xong rồi thảy qua nhà người ta vậy. Đó. Lúc đấy Đâu có cái kiểu làm vậy, cái này cái rai quay của người ta mà. Bỏ ra đường để cho xe ủi đi chứ rồi sao đi thảy qua nhà người khác. Chơi giống như trong phim sạc lô mà đi ủi tuyết rồi thảy nhà này qua nhà người kia để lát hồi kêu người kia làm để tống tiền á. Lát vợ nị. Hồi nãy tại vì Bình không ở đây là Bình nói chứ đâu có được thảy qua nhà bên người ta vậy.
Giờ thấy tình trạng này chắc lẽ thứ hai là mọi thứ ngưng hết quá. Nó shoot down xe lát hồi 4 giờ chiều nó cho chạy rồi. Còn ngày mai chủ nhật phải không? Để Khoan con nhớ rồi, nãy nó nói chủ nhật nó cho làm gì ta? Chủ nhật nó cho máy bay bay thôi, máy bay. Còn không, xe lửa chạy lại rồi con. Chạy lại một số cái nó chạy, còn xe tím thì nó chưa cho chạy. Từ Boston đến tới New York á, nó vẫn đóng. Chạy gì nổi nữa, cứng ngắc rồi. Ủa sao đường lá hồi nãy đứng ngoài con không có phiêu cái tay nổi, giờ ok nè. Thôi đi vô lấy găng tay cho chắc ăn. Giờ nó xúc cái tuyết chỗ này đi về đấy chứ. Sao nãy giờ không thấy xe nó vô nó ủi cái đường này. Đường ngoài kia nó ủi sát nút luôn rồi đó, sát lòng luôn rồi đó.